Chương trình radio Tình Tự Cõi Không xin gửi đến mười phương thiện hữu tản văn Mảnh Tình Thiên Cổ, tác giả Sư Khải Tĩnh, giọng đọc Tâm An. Mảnh Tình Thiên Cổ. Mắt lắm bụi thấy trần gian là cõi nhớ, thơ nặng tình nên luyện nghĩa yêu thương. Đã bao kiếp có ai ngờ tới, quăng con chữ vào lòng hư vô, hư vô hóa màu nỗi nhớ. Chôn tình vào đại địa, đại địa hóa miền tình yêu. Đi qua cuộc đời ta chỉ muốn làm người con Phật, yêu nhân hoàng, yêu vạn loài chúng sanh. Người cứ bảo thi tình là tục niệm, ta lặng cười mồi lửa rụi trang thơ. Người cứ bảo đời sau cứ rong rủi, ta hỏi lòng đâu là chốn dừng chân. Người cứ bảo nhớ thương là sinh tử, ta chạnh buồn vì ai mà chọn kiếp trầm luân. Rồi miên man tự vấn, ai sẽ cùng ta đi qua dòng sinh tử, ai sẽ cùng ta qua khổ lụy miên trường, ai sẽ cùng ta gỡ khúc tơ lòng tri kiến mộng, ai sẽ cùng ta tròn hạnh nguyện mật độ vị tha. Bởi còn trầm luân chắc sẽ còn thương nhớ, còn tử sinh vẫn sẽ còn chắc phàm tình, còn luân hồi há nào quên đại nguyện. Ta hiện hữu giữa thời đại 4.0, gần tột đỉnh nền văn minh nhân loại, có đủ sức cắt lớp sát na thời gian, có đủ sức cắt lớp vi trần sinh diệt. Xin lấy chút tâm hồn thi sĩ mạo muội thưa rằng, trong khoảnh khắc tế bào sinh diệt là tình yêu của nỗi nhớ, là cung bậc nhân gian hỷ, nộ, ái, ố, là bình sinh bao kiếp luân hoàn. Vĩnh hằng hay hoại diệt cũng chỉ là một niệm khởi trong mắt người thương. Sẽ có người cười nói: trời ơi, chiếc thân tứ đại sao lại cứ mang một tâm thức đầy viễn mộng lưu đầy cơ thế. Ta cũng cười đáp lại rằng: mình chỉ là hạt bụi vô danh dưới chân người ngày đó, vì trót yêu hồng trần nên lỡ phận ngàn năm. Trời ơi, ngôn ngữ đạo đoạn, tâm hành lai khứ, tứ từ bất lực, nói sao đặng lời. Ta vốn chỉ là kẻ lãng du qua miền cổ độ, viết thơ tình thả bến nước trăm sông. Nếu hữu duyên xin người chén trà tri ngộ, sưởi ấm lòng giữa cuộc thế mênh mông. Nếu người hỏi đạo ta xin thưa thật, sinh tử là đất khách, tìm chi chốn quê nhà. Vạn pháp quy tâm, có chi chẳng đạo thiền. Trên đỉnh cô phong sương khói giặt dày, kinh thư chữ nghĩa nhập nhòe như thị. Ta chỉ muốn ôm vần trăng ngủ, như ôm mảnh tình thiên cổ đã triệu kiếp luân hồi chia xa.